Nó đào hơn hai bên cái đít nè. Yên tâm đi. Thầy cho đã thông xuống hết. Rồi cô nằm ốp xuống coi. Nằm sắp để thầy chỉnh cái cột sống cho cô. Chứ mấy cái đốt sống của cô nó bị điềm. Nằm thấp xuống luôn, đưa tay ra. Một tay thôi. Tay này để bình thường. Tay này đưa xuống đây. Đó. Đau không cô? Không đau. Ok. Cái gì nè cho nó thông cái thần kinh tọa của cô nghe. Với thông cột sống. Rồi co vào đây. Co bên hông. Đưa đầu gối lên, đầu gối. Đúng rồi, đưa tay này lên đây. Đưa tay lên đây. Ngoéo lên đây luôn chứ. Nghe nè. Đó. Cho nó chống để thầy vẽ nó dễ. Đó. Đau không? Không đau. Đau hay im? Im. Im. Trời ơi, sướng gì đâu, thẳng chân ra cô. Đó, để tay này xuống đây. Ok. Không đau là thầy chịu à. Thầy chịu không cho ai đau. Đưa tay lên đây cô. Đây, để tay lên đây. Chị Xuân ơi, bà Lan phải về chưa? Bà lấy cục thịt chưa? Gì đau cô Vân? Không đau. Không đau. Cục sống này chỉnh là cho nó ngon. Rồi co giống nãy cô, co qua. Co lên. Đưa tay lên đây. Đó, đúng rồi. Chút xíu lưng đồ giò cắn nhẹ hết nghe không? Rồi gì đau không? Không. Êm quá rồi, nó thông thần kinh tọa luôn. Rồi nằm ngửa. Quá ngon cô Vân ơi. Nằm ngửa lại hả? Ừ. Xích lên đây cho cái này. Rồi, ok. Nghe nhẹ người chưa? Nghe trong người dai đồ nhẹ chưa? Nhẹ rồi.